Chương 31, thi trùng hoàn. Hàn Lập tâm loạn như ma, có điểm sợ hãi, có điểm hối hận, còn có cả chút mơ hồ. Mặc dù trì hoãn cho tới bây giờ, nhưng vẫn chưa nghĩ ra biện pháp thoát thân, việc này làm cho hắn có chút luống cuống. Dù sao hắn cũng còn rất nhỏ tuổi, không thể nào cùng so sánh với Mạc đại phu, một kẻ đã lao luyện giang hồ. Miễn cưỡng sử dụng thủ đoạn trấn tĩnh, vợ như không có việc gì xảy ra, đã bị Mạc đại phu khám phá ra sơ hở. Mồ hôi lạnh trên trán khẽ toát ra, vạch trần hắn chỉ là cọc giấy. Mạc đại phu không bỏ qua một biến hóa nào trên khuôn mặt của Hàn Lập, đối với áp lực cường đại mình gây ra rất hài lòng, lão luôn cho rằng chỉ khi làm cho tâm lý đối phương thất thủ mới có thể khiến cho đối phương nói ra những lời chân thật. Có phải ngươi đã nghi ngờ ta nên cố ý lười biếng, làm trì hoãn tiến độ luyện công? Hàn Lập bị một đòn này của Mạc lão làm cho choáng váng. Đương nhiên, thời gian 2 năm không thể luyện tới tầng thứ 4, ngươi thật sự nghĩ rằng ta nhìn không thấu trò tiểu xảo của ngươi sao? 3 tầng trước, chỉ trong thời gian 3 năm đã có thể hoàn thành, cho dù tầng thứ 4 khó luyện, không có dược vật hỗ trợ, cũng không thể nào trong 2 năm mà không có một điểm tiến bộ. Mạc đại phu âm trầm nói, hai hàng lông mày dựng đứng lên, tràn ngập sát khí, tựa hồ đã sớm bất mãn với Hàn Lập, hôm nay mới phát tác ra. Xem ra ta giải thích như thế nào Mạc lão cũng sẽ không tin. Hàn Lập âm thầm cười khổ, không nghĩ rằng vừa mới giấu giếm tiến độ, lại tạo thành cục diện tội khôi họa thủ, lỗi lầm do chính mình gây ra. Trước mắt, hắn như dẫm lên phải tảng đá, tự mình đạp chân mình, không biết rằng việc này là Mạc đại phu bạo phát. Vạch trần hết thể mê đề này, đến tột cùng là sai hay đúng? Không cần nói nhiều nữa, ta cũng không muốn biết những hành vi trước kia của ngươi là thật hay giả. Hiện tại ta chỉ hỏi ngươi một câu, ta cho ngươi 1 năm thời gian, ngươi có khả năng luyện Trường Xuân Công đến tầng thứ 4 không? Mạc đại phu cười lạnh một tiếng, từ từ nói ra một câu hỏi trọng yếu nhất, ngay cả mí mặt cũng không chớp, gắt gao nhìn Hàn Lập, thận trọng chờ hắn trả lời. Hàn Lập rất tỉnh táo, hắn biết vấn đề này chẳng những liên quan đến tính mạng của đối phương sau 1 năm, cũng là mấu chốt để mình có thể sống sót. Ngươi hẳn là trong lòng đã rất rõ ràng, ta không có khả năng cho ngươi đáp án. Trước tiên ngươi hãy khai giải huyệt đạo cho ta đã. Toàn thân Hàn Lập liền buông lòng xuống, khẩu khí cũng trở nên nhẹ nhàng hơn. Mạc đại phu nghe được lời hắn nói, thần sắc cũng trở nên hòa hoãn, ánh mặt lộ ra một chút ý tán thưởng, nhưng hắn cũng không vội vàng tiến lên giải huyệt mà cẩn thận lấy từ trong ngực ra một cái hộp gỗ hình tứ giác, điêu khắc rất tinh xảo. Chỉ bằng những lời ngươi nói, ta vẫn lo lắng, vạn nhất ngươi lại treo đầu dê bán thịt chó, phải dương đầu mại cổ nhục, không chịu dụng tâm tu luyện, như vậy so với trước kia có khác gì nhau đâu? Vì cái mạng nhỏ của ngươi và ta, cần phải ra chỉ thêm một tầng bảo hiểm nữa. Hắn âm nói, cẩn thận mở nắp hộp ra, một viên dược hoàn màu trắng nằm ngay giữa hộp. Mạc đại phu vung tay trên người Hàn Lập một lúc, giải khai huyệt đạo, không đợi hắn kịp lúc nhích đã đưa cái hộp đến trước mặt hắn. Ngươi là người thông minh, không cần ta phải nói lời thừa nữa, ngươi biết nên làm thế nào rồi chứ? Mạc đại phu nheo hai mắt lại, không có một chút hảo ý. Hàn Lập vừa mới hoạt động được một chút thì tay chân liền cứng lại, không nói hai lời, đưa tay nhẹ nhàng đón lấy một hạt hộp gỗ, dùng 2 ngón tay nhẹ nhẹ gỡ viên dược hoàn ra. Đang đứng đối diện với đối phương nhưng hắn không thèm nhìn một cái, trực tiếp bỏ vào trong miệng, nuốt xuống. Ha ha, tốt lắm, kẻ thức tới mới là Trang Tuấn Kiệt, nếu ngươi giúp ta khôi phục bình thường, ta sẽ trọng thưởng ngươi hậu hĩnh. Ta không hề nói dối ngươi đâu, ta sẽ không bạc đãi ngươi, cũng có khả năng ta sẽ thu ngươi làm đồ đệ, đảm bảo ngươi sẽ được vinh hoa phú quý cả đời. Mạc đại phu vỗ tay xuống bàn, rất sốt sáng hứa hẹn trọng đại với Hàn Lập. Bây giờ ta sẽ nói cho ngươi biết công dụng của dược hoàn, để tỉnh ngươi bất chi bất giác phạm vào những kiêng kỵ, mất đi tính mạng. Sắc mặt Hàn Lập không đổi, cũng không có chút bộ dáng bị đả động. Kha kha, đây được gọi là thi trùng hoàn, không phải là một loại dược vật, mà là bí pháp điều chế trùng đoán, trứng trùng. Khi ngươi ăn nó vào, nó sẽ tiềm phục trong nội thể của ngươi 1 năm. Ngươi yên tâm, trong vòng 1 năm này tuyệt đối an toàn, sẽ không có bất kỳ ảnh hưởng nào đối với ngươi. Sau 1 năm, ngươi chỉ cần phục dụng giải dược đặc chế, nó sẽ tự động tăng dã, không hề lưu lại ẩn hoạn. Nhưng nếu sau 1 năm, nếu ngươi không ăn giải dược thì, hắc hắc, trùng đoán sẽ hấp thu dưỡng chất, phá vỏ chui ra, đem toàn bộ nội tạng của ngươi ăn sạch sẽ làm cho ngươi sống không bằng chết, thống khổ suốt 3 ngày 3 đêm rồi mới chậm rãi chết đi. Mạc đại phu thản nhiên nói về sự lợi hại của dược hoàn, ngầm cảnh cáo Hàn Lập. Hàn Lập nghe được sự đáng sợ của dược hoàn, thân thể có chút run rẩy, sắc mặt trở nên cực kỳ khó coi, cơ hồ không thể khống chế được lửa giận trong lòng. Đây chính là đòn sát thủ của Mạc đại phu, lúc này mới đem ra sử dụng. Được rồi, ta nghe nói cha mẹ, thân nhân của ngươi không ít, mỗi tháng ngươi đều gửi bạc về nhà có đúng không? Không cần phải nói, ngươi cứ hướng ta mà trả lời, ta biết ngươi đối với thân nhân rất hoài niệm. Mạc đại phu thâm hiểm nói một câu trúng ngay trọng tâm. Lúc này, hắn mới chính thức lộ ra chân tướng, một chút hung hăng đưa Hàn Lập vào chỗ khó xử chí mệnh. Sắc mặt Hàn Lập đã trở nên khó coi, căn bản không có cách nào bảo trì trạng thái tinh thần như trong sách, cảnh giới tâm tĩnh lặng như nước. Hắn dùng hết sức lực tinh thần, mím chặt môi, sợ rằng chính mình sẽ mở miệng mắng chửi, hoặc bật ra những câu khốn khổ cầu xin. Hắn hiểu rất rõ rằng, mặc cho dù có cầu khẩn, uy hiếp, đối phương cũng sẽ không buông tha điểm yếu chí mạng này. Ngươi yên tâm đi, trong vòng 1 năm, ta nhất định sẽ luyện công đến tầng thứ 4. Hàn Lập từ từ nói, một chữ nói ra cũng không hề che giấu sự thống hận đối với Mạc đại phu. Sự uy hiếp rõ ràng này, hắn chỉ có thể tạm thời khuất phục. Hắn không thể làm một người lục thân bất nhận, không thể nhìn phụ mẫu của mình đi vào chỗ chết. Hôm nay đã bị đối phương nắm được tử huyệt, hắn muốn cùng với đối phương ngư tử vong phá, đồng quy vu tận. Tuy nhiên hắn liền từ bỏ ý nghĩ này ngay. Lần này cùng Mạc đại phu giao phong, hắn xem như hoàn toàn thất bại. Mạc đại phu nghe ngữ khí khuất phục của Hàn Lập, trong lòng liền thở phào nhẹ nhõm. Hắn khẩn trương cũng không kém gì Hàn Lập, bất quá vẻ mặt quỷ dị đa biến đã được che giấu được chân tướng của hắn. Trường Xuân Công này thật là tà môn, tiểu tử thúi này tuổi còn trẻ mà đã khó đối phó như vậy. Trong tâm Mạc đại phu không biết là đang hâm mộ hay là đang đố kỵ, hung hăng mắng một câu. Kỳ thật môn Trường Xuân Công này, đối tới người tu luyện có tác dụng tẩy tùy khai trí, nhưng công hiệu thì cũng phải tùy người. Hàn Lập trời sinh tâm tình đã thành thục hơn những đứa trẻ cùng trang lứa, hắn tu luyện môn Trường Xuân Công này đã trở thành một thiếu niên có tâm kế, trí tuệ siêu việt hơn bình thường. Nữ tử vong phá, đồng quy vu tận, cá chết thì lưới tan, cùng chết với đối phương. Chương 32, hào khí sinh. Hàn Lập xoay người hướng về phía cánh cửa đi tới gần cánh cửa đột nhiên quay đầu lại, hỏi một câu. Mạc lão, vị huynh đài đứng sau lưng ông, nãy giờ vẫn không nói một lời, không biết có địa vị như thế nào. Mạc đại phu nghe xong câu hỏi bất chợt của Hàn Lập, thoáng cười, xảo trá không trả lời ngay vấn đề mà nói. Xem ngươi cơ trí như thế, hãy thử đoán đi, nhất định sẽ đoán được đấy. Hàn Lập lắc lắc đầu, nhanh chóng đi ra khỏi phòng của Mạc đại phu, không biết là hắn đoán không ra, hay căn bản là hắn không muốn đoán. Hàn Lập đi ra khỏi cửa, sắc mặt liền âm trầm lại. Lần này cùng với Mạc đại phu xung đột, mình không hề có khả năng phản kích, đã bị đối phương chế trụ dễ dàng, rõ ràng là mình còn quá ngây thơ, tưởng rằng chỉ bằng vào một chút thông minh có thể đối phó đối phương một cách chu toàn. Kết quả là hao tâm tổn trí chế xuất ra một ống ngũ độc thủy căn bản không có một chút tác dụng, đã vậy còn bị cướp mất.
Tự mình bây giờ phải trở về mà rèn luyện cho tốt, như thế mới có thể nâng cao thực lực của bản thân. Nghĩ tới đây, hắn hướng đến chỗ ở của mình, bước chân bước đi một cách nặng nề. Xem ra hắn tỉnh không cam lòng để Mạc Đại Phu khống chế mình như thế. Trong phòng, Mạc Đại Phu trợn mắt há hốc mồm nhìn vào bề mặt sàn nhà trên mặt đất, trên bề mặt xuất hiện một cái lỗ thật lớn. Ngay vừa rồi, hắn cũng không chú ý dùng cái ống sắt gì đó để bắn thử, kết quả từ trong ống phun ra độc dịch, dễ dàng ăn mòn tới tận mặt đất. Chứng kiến độc dịch có độc tính quỷ dị này, Mạc Đại Phu nhịn không được hoảng sợ trong lòng, vội nhảy lên mở miệng chửi to. Thằng rùa con, lúc nào đã học được cách điều chế độc dược vậy? Ta chưa bao giờ dạy hắn tí gì về phương diện này mà, ta còn tưởng đây chỉ là loại mê dược tầm thường thần tiên nào. Tên tiểu tử túi này thật sự là tâm ngoan thủ lật mà, trở mặt không nhận người thân. Hàn Lập không hề hay biết mình đã làm cho Mạc Đại Phu phải kinh sợ. Sau khi trở lại phòng ngủ của mình, vừa ngả đầu xuống gối hắn liền ngủ say ngay. Hôm nay hắn đã trải qua nhiều biến đổi lớn, cả thân thể lẫn tinh thần đều đã tiêu hao rất nhiều, cần phải nghỉ ngơi để khôi phục lại thể lực. Sau khi Hàn Lập đã dưỡng túc tinh thần, từ trong giấc mơ từ từ tỉnh dậy, hắn liền vận động thân mình, nhìn một chút lên sắc trời, phương đông lúc này đã sáng trắng, xem ra đã đến buổi sáng thứ hai rồi. Lần này mình ngủ quả thật không ít. Hàn Lập duỗi thẳng người nhưng không xuống giường, hai tay nâng cầm lên, cánh tay đặt trên đùi, tính toán phương pháp để thoát khỏi sự khống chế của Mạc Đại Phu. Rất hiển nhiên, ở đây trong vòng 1 năm hắn tuyệt đối rất an toàn, đối phương vì nghĩ đến cái mạng nhỏ của mình nên sẽ không xuống tay với hắn, ngược lại còn ra sức đảm bảo an toàn cho hắn, nhưng 1 năm sau thì có thể an toàn không, thật sự là khó nói. Vấn đề Trường Xuân Công Hàn Lập không quá để tâm, hôm trước hắn đã luyện đến tầng thứ 4, 1 năm sau cho dù là luyện đến tầng thứ 5 cũng dễ như trở bàn tay, không cần hắn phải quá quan tâm. Thi trùng hoàn cũng đã có cách để giải quyết, đến lúc đó chỉ cần thể hiện tiến độ luyện công cho đối phương xem, sau đó yêu cầu đối phương trước hết phải cấp giải dược cho mình, nói không chừng đối phương không thể vì thế mà đắc tội với hắn. Trong giây lát, đột nhiên Hàn Lập nhớ ra cái gì đó, hắn liền lấy ra trong người một cái dược bình thuốc, trong đó lấy ra một viên dược hoàn màu xanh biếc, sau đó hắn ngửa đầu nuốt viên dược hoàn vào. Qua một lúc sau, xem chừng dược hiệu bắt đầu phát tác, hắn lẳng lặng xem xét trong người mình. Khái, loại thi trùng hoàn của Mạc lão quỷ thật sự là không có lừa dối mình, ngay cả thanh linh tán có khả năng giải bách độc trong thiên hạ cũng hoàn toàn vô dụng, xem ra thật sự phải đợi 1 năm sau mới có khả năng lấy được giải dược. Hàn Lập có chút ảo não, nhỏ giọng nói thầm. Sau khi bỏ dược bình vào trong ngực, hắn từ trên giường ngồi dậy rồi đi xuống giường. Hắn đi đến cái bàn duy nhất trong phòng, bắt đầu đi vòng quanh. Hắn một mặt quanh tay chậm rãi đi tới đi lui, một mặt tiếp tục lo lắng suy nghĩ về các vấn đề. Nghĩ đi nghĩ lại, những lời Mạc Đại Phu nói với hắn, Hàn Lập cũng không hoàn toàn tin tưởng, hắn biết rằng trong lời nói của đối phương khẳng định có nhiều điểm không thật. Đáng tiếc biết rõ như thế, nhưng lại bị đối phương dùng thân nhân ức hiếp, hắn cũng không có biện pháp phản kháng. Hàn Lập đối với việc Mạc Đại Phu 1 năm sau có làm đúng theo lời hứa hay không, thật sự rất hoài nghi, nếu thật sự đơn giản như lời đối phương nói thì thật tốt, hắn không cần phải đối kháng lại. Nhưng chỉ sợ đối phương che giấu nhiều điều bất lợi đối với hắn, đến lúc đó trở mặt hạ độc thủ, hắn lúc đó lại không có chút chuẩn bị, chẳng phải ngay cả khả năng phản kháng để tìm đường sống cũng không có sao. Hàn Lập suy đi tính lại rất nhiều lần, nghĩ mãi cũng không có biện pháp nào hoàn hảo. Hiện tại cả hắn và Mạc Đại Phu đều có điểm sợ hãi. Đối phương sợ hắn không chuyên tâm tu luyện làm trở ngại cho sinh mệnh của mình, còn hắn cũng lo lắng đối phương vì không muốn để lại mối lo về sau, sẽ ra tay hạ độc thủ với hắn. Hắn vốn định dùng điều này để một hai uy hiếp đối phương, làm cho đối phương phải đầu thử kỹ khí, cân nhắc khi làm gì đó. Thế nhưng hôm nay đối phương lại nắm giữ mạng sống của thân nhân mình, làm cho hắn có chỗ luống cuống chân tay, bất đắc dĩ phải thỏa hiệp. Chẳng lẽ thật sự mình phải đem cái mạng nhỏ này ký thác vào trong tay của đối phương, hy vọng lúc đó đối phương đại phát từ bi, hạ thủ lưu tình với mình. Hàn Lập có chút nổi giận. Không được, quyết không thể làm thế được, vận mệnh của chính mình quyết không thể để người khác nắm giữ, đem bản thân mình hết thảy để người khác thao túng, đó là suy nghĩ ngu xuẩn nhất. Ngay lập tức hắn loại bỏ ngay ý niệm ngu xuẩn này trong đầu. Suy nghĩ nát tóc ra, Hàn Lập cũng nghĩ ra một biện pháp, tuy không phải là biện pháp tốt nhất. Hắn tính toán đến một biện pháp khác là gia tăng thực lực của bản thân, tìm mọi cách để gia tăng căn cơ của mình, có thể khống chế đối phương, cho dù đối phương có thật sự muốn xuống tay, tự mình cũng có thể tìm được đường sống. Tuy nhiên, theo chủ ý này, chỉ có thể bị động phòng thủ, nhường cho đối phương tiên phát chế nhân. Hiện tại, cũng chỉ có thể làm theo phương pháp này, cũng tương đối chu toàn thỏa đáng. Cuối cùng, Hàn Lập quyết định đi ra ngoài một chút, hắn đẩy cửa phòng, bước ra ngoài sân, lười biếng duỗi thân mình, ngáp dài một cái. Hắn đón làn gió buổi sớm, có chút lạnh tấu xương, nhìn thấy mặt trời đỏ rực đã mọc lên một nửa, hào khí đại phát. Vận mệnh của ta chỉ có thể do ta nắm giữ, tuyệt đối sẽ không để kẻ khác thao túng. Chương 33, tư hạ giao dịch. Hàn Lập cầm lấy dây thừng, ném đầu xuống thủy đàm, sau đó từ từ kéo gầu nước lên. Nước suối tràn cả ra ngoài. Hàn Lập không tốn sức dơ cao gầu nước, đưa lên quá đỉnh đầu, cổ tay xoay nhẹ, hoa tiếng rội nước văng lên, từ đỉnh đầu xuống đến gót chân hắn nước đầm nước. Thật mát ta, thật thoải mái. Hàn Lập cùng một gã thiếu niên khác đồng thời kêu lên. Nay cũng có trách, bây giờ đang là tiết hè, nắng chói chang, nóng bức không chịu được, hai người ở trần, dùng nước suối mát trên núi rội xuống từ đỉnh đầu, thật sự là toàn thân đều cảm thấy rất thoải mái. Hắc hắc, Hàn sư đệ, ngươi tìm được một nơi thật tốt, một tiểu thủy đàm nằm ở nơi bí mật thế này, ngươi cũng tìm ra. Thiếu niên bề ngoài lãnh khốc đống đột nhiên mở miệng ra nói chuyện. Nay không tính là gì cả, nhưng địa phương khó tìm hơn ta cũng còn tìm được không ít, đáng tiếc những chỗ đó không có nước mát. Một gã thiếu niên còn lại, không khách khí đem những lời khen tặng của đối phương trả lại hết. Tên thiếu niên này là Hàn Lập, còn gã còn lại là Lệ Phi Vũ, hắn đến để lấy thuốc. Lệ Phi Vũ từ Hàn Lập lấy được chỉ thống dược, lần đầu tiên dùng thử một chút, thấy phi thường hiệu quả, thống khổ do chịu tủy hoàn mang lại đã giảm bớt không ít. Từ đó về sau, Lệ Phi Vũ không còn tự chủ, mỗi khi không sử dụng dược phẩm của Hàn Lập, thì không có cách nào chịu được thống khổ do chịu tủy hoàn mang lại. Kết quả, lượng dược phẩm vốn để dùng trong 1 năm thì chỉ trong mấy tháng ngắn ngủi, Lệ Phi Vũ đã sử dụng hết. Do phải chịu sự hành hạ đến cực điểm như vậy, Lệ Phi Vũ không còn cách nào khác là dày mặt, chủ động đến tìm Hàn Lập xin dược phẩm. Mà vào lúc này, Hàn Lập cũng đang muốn gia tăng thực lực của bản thân, lại biết được đối phương đã tiến thất tuyệt đường tu luyện, liền trực tiếp đưa ra yêu cầu đề nghị trao đổi, bắt hắn chuyển thụ thất tuyệt đường tuyệt học. Lệ Phi Vũ vốn đã va chạm nhiều năm, đối với lời đề nghị này, hắn phi thường sảng khoái mà chấp nhận, luôn miệng đáp ứng yêu cầu của Hàn Lập. Hàn Lập vì đề phòng ngoại nhân phát hiện ra bí mật của họ, đã ra sức tìm kiếm phương vi 10 dặm quanh Thải Hà Sơn nhằm tìm ra những nơi bí mật, dùng để tiến hành giao dịch với đối phương. Hai người, vào một thời gian nhất định, sẽ len lén đến đây gặp mặt một lần, Hàn Lập sẽ mang dược vật đưa cho đối phương, mà ngược lại đối phương cũng truyền lại cho hắn một ít võ công học được tại thất tuyệt đường. Cứ như vậy, hai người đối với cách trao đổi này vô cùng hài lòng, mà loại trao đổi này cũng đã kéo dài hơn nửa năm.
Tiếp xúc hơn nửa năm, Lệ Phi Vũ và Hàn Lập đều cảm thấy đối phương tương đối thuận mắt, bất chi bất giác, mối quan hệ đó đông trở thành mối quan hệ hảo hữu. Lệ Phi Vũ đối với địa phương Hàn Lập tìm ra vô cùng hài lòng, đặc biệt đây lại có hồ nước, bốn phía đều là vách núi, gành đá cao bao quanh, ở giữa có một khối bùn địa nhỏ, thông lộ duy nhất dẫn ra ngoài là một tiểu sơn động này rất hẹp, để có thể chui qua bắt buộc phải bò, cửa động càng không có gì phải nói, ngay sát nó có một cây hoè cổ lão mọc ở đó. Quan trọng nhất là, trong cuộc sống có nhiều điều một phiền, nơi này có một cái hồ nước mát như vậy thật là thoải mái. Sau khi hoạt động gân cốt, ở đây rội vài gáo nước mát lạnh, thật sự là sảng khoái vô cùng. Rội hết nước mát, Hàn Lập ngẩng đầu nhìn mặt trời, nói: ngươi lần trước dạy ta cuồng mãnh kình, thật cương mãnh quá, ta cảm thấy nó không thích hợp với ta, còn có công pháp nào khác mềm dẻo, khéo léo không? Hàn sư đệ, ngươi cho rằng thất tuyệt đường dành cho mình ta sao? Muốn học võ công gì là có thể học sao? Ta cũng chỉ có thể từ trong đó tuyển lấy một ít ra học, công pháp của ta thiên về cương dương, đương nhiên phải tìm loại võ công có tính cương dương rồi. Lệ Phi Vũ trừng mắt nhìn Hàn Lập, nhưng không có chút tức giận trả lời Hàn Lập. Lệ sư minh là ai à? Thủ lĩnh của đám đệ tử chúng ta, làm sao có thể so sánh với những đệ tử tầm thường trong thất tuyệt đường cơ chứ? Hàn Lập ngượng ngùng cười cười, nhìn thấy hắn có chút tức giận, liền bước lên phía trước nói tốt vài câu. Thật không dễ dàng để có thể được Hàn đại thiên tài của chúng ta vỗ mông ngựa vài câu a. Lệ Phi Vũ cười cười trêu đều Hàn Lập. Cái gì mà thiên tài, không phải ta mỗi lần đấu với ngươi sau mấy chiêu thì bị đánh ngã sao? Hừ, đó là ta dùng tới chân khí, dĩ chuyết phá xảo, cái đó không tính là bản lĩnh, nếu không sử dụng chân khí, sợ rằng trong ngoài trăm chiêu, ta cũng không thể chắc có đánh ngã ngươi được không? Có ai luận võ mà không dùng chân khí đâu? Lệ sư minh thật khiêm tốn quá. Khiêm tốn? Ta đến một điểm khiêm tốn cũng không có. Ngươi từ trước đến giờ không có học quá võ công, cũng chưa bao giờ cùng người khác tranh đấu. Thứ duy nhất được học qua là cái tâm pháp chó má kia, vậy mà trong một khoảng thời gian ngắn, ngươi có thể lý giải chiêu thức một cách thấu triệt như vậy, ngươi không phải thiên tài thì là cái gì? Được rồi, cái khẩu quyết kia đến một điểm uy lực cũng không có, ngươi mỗi ngày đều vẫn luyện tập là làm sao? Hàn Lập âm thầm cười khổ một cái, nghĩ thầm, ngươi nghĩ rằng ta muốn học sao? Ta bây giờ như đang cưỡi hổ, không học không được. Hàn sư đệ, không phải ta dài dòng, chỉ bằng vào thiên phú võ học của ngươi, đem khẩu quyết kia phá bỏ hoàn toàn, chăm chỉ theo ta học chân công phu, ta dám khẳng định, không quá 2 năm ngươi có thể lộ diện, sau đó hai người chúng ta có thể xưng bá thất huyền môn, không phải hơn sao? Lệ Phi Vũ khuyên hắn một lần nữa. Hàn Lập trong lòng có chút cảm động, mặc dù đối phương hứa nhiều lần, để hắn có chút bực tức, nhưng đây là thể hiện thành ý của hắn. Hàn Lập nhẹ nhàng lắc đầu, tỏ vẻ cự tuyệt, liền mở miệng chuyển đề tài. Tại thất tuyệt nội đường, có kiếm pháp không cần chân khí vẫn có thể khắc chế địch được không? Lệ Phi Vũ thấy Hàn Lập chuyển đề tài, không muốn dây dưa với đề tài trước đó nữa, cũng liền không miễn cưỡng đối phương, biết đối phương cũng giống mình, sợ rằng trong lòng cũng có nan ngôn khó nói ra. Hắn cúi đầu, cẩn thận suy nghĩ trong chốc lát, rồi ngẩng đầu lên nói: thật sự là có một môn kiếm pháp kỳ quái như vậy, không cần chân khí cũng có thể sử dụng, bất quá cái gì? Hàn Lập vừa nghe thấy là có võ công phù hợp với mình, không khỏi mừng rỡ, vội vàng hỏi: bất quá, kiếm pháp này nằm ở thất tuyệt nội đường hơn trăm năm rồi, cho đến giờ vẫn chưa có ai tu luyện thành công. Nghe nói, ngay cả vị trưởng lão sáng tạo ra bộ kiếm pháp này cũng chưa kịp luyện thành thì đã qua đời, mà tên bộ kiếm pháp này cũng cổ quái, gọi là Trát Nhãn kiếm pháp. Ngươi nói cái tên đó có kỳ quái không? Lệ Phi Vũ tới kiếm pháp này, luôn miệng kêu kỳ quái. Chương 34, Trát Nhãn kiếm pháp. Trát Nhãn kiếm pháp. Hàn Lập lầm bầm đọc qua một lần tên của kiếm pháp. Đúng vậy, ngươi nói kiếm pháp và chớp mắt có quan hệ gì? Cái tên này thật buồn cười. Ngươi luyện qua kiếm pháp này chưa? Hàn Lập quan tâm hỏi. Đương nhiên là chưa, ai mà cần cái thứ võ công mà không cần chân khí, chẳng phải là điên rồi sao? Đừng nói là ta, từ khi nó được sáng lập ra tới nay, chưa ai từng tu luyện qua. Nghe nói, nếu không phải vị trưởng lão lúc đầu sáng lập ra nó, từng cứu thất huyền môn mấy lần nguy cơ, trước khi lâm trung đã lập di trúc, nhất định phải đem kiếm pháp này vào thất tuyệt đường. Chắc nhãn kiếm pháp này căn bản là không có khả năng là tuyệt học được đưa vào thất tuyệt đường. Lệ Phi Vũ này, mồm miệng của hắn hoàn toàn bất đồng với bề ngoài lanh khốc của hắn. Hàn Lập còn chưa mở miệng hỏi, hắn đã đem nguyên bổn của kiếm pháp này kể tốt ra. Đương nhiên, mồm miệng của hắn chỉ thể hiện ra trước mặt Hàn Lập một hai lần. Ra bên ngoài, hắn trước mặt các sư huynh đệ khác, hắn lại trở thành Lệ sư huynh lạnh lùng. Hàn Lập sau khi nghe Lệ Phi Vũ kể lại xong, giác quan thứ 5 của hắn như báo với hắn, đây chính là thứ hắn đang tìm kiếm. Lệ sư huynh, kiếm pháp này người có thể sao cho ta một bản, đem ra khỏi thất tuyệt đường được không? Kỳ hỉ, không thành vấn đề, nếu nói về võ công đó, ta cũng khó mà sao lục cho ngươi một bản, bởi vì mỗi ngày đều có nhiều người đến xem, chắc nhãn kiếm pháp này lại quăng vào một góc căn bản không người nào chú ý đến. Bất quá sao lục đúng là rất phiền phức, chi bằng ta đem nguyên cả kiếm phổ cho ngươi lặng lẽ đem ra ngoài, chờ ngươi ghi chép lại xong, ta sẽ lén trả trở về, tuyệt đối không có người chú ý tới. Lệ Phi Vũ đưa ra đề nghị khá táo bạo. Hàn Lập thấy bộ dáng của hắn tựa hồ rất chắc chắn, liền đồng ý cách này. Hắn vốn đang có chút lo lắng người trước mắt vạn nhất hắn trong khi sao lục kiếm pháp thì viết sai mấy chỗ, hắn chẳng phải là oan uổng sao? Bây giờ có thể có được kiếm phổ nguyên gốc đương nhiên là tốt hơn rồi. Được rồi, bây giờ đã không còn sớm, ta nên trở về luyện công. Nếu không, lại bị tổng quản thất tuyệt đường phát hiện ta lén ra ngoài. Lệ Phi Vũ lau khô thân thể, mặc lại áo, chuẩn bị rời đi. Hàn Lập không nói cái gì nữa, chỉ là dặn dò hắn, khi trộm kiếm phổ ra ngoài thì cẩn thận một chút, đừng để bị lộ. Lệ Phi Vũ không xoay người, lấy tay phẩy phẩy ra sau, rồi từ từ đi từ sơn động bên cạnh đi ra ngoài. Hàn Lập nhìn bóng lưng của hắn dần dần biến mất ngoài cửa động, vẻ tươi cười trên mặt cũng dần dần biến mất, lộ ra vẻ u ám. Lệ Phi Vũ đi không bao lâu, Hàn Lập cũng về lại thần thủ cốc. Sau một hồi trở về thần thủ cốc, Hàn Lập từ xa xa đã thấy nam tử thần bí cao lớn kia. Hắn vẫn không nhúc nhích đứng ở bên ngoài cửa phòng Mạc đại phu, choàng áo khoác, tựa hồ không chút quan tâm đến trời đang nắng chang chang. Hàn Lập đi tới trước cửa phòng mình, dừng bước lại, ngắm nhìn nam nhân không nói một lời này. Từ khi bị Mạc đại phu bắt buộc, Hàn Lập vẫn đối với hình dáng của nam tử này cảm thấy rất hứng thú. Người này tựa hồ trời xanh đã câm điếc, đi tới sơn cốc này cũng chưa từng mở miệng nói chuyện. Kỳ lạ hơn chính là, người này thể lực thật sự là kinh người, cứ đứng thẳng bất động như vậy, đứng ở đó cả ngày, vẫn chưa bao giờ thấy hắn mỏi mệt. Hàn Lập trong lòng sớm đã gọi hắn là quái vật. Hắn cũng từng thử qua cùng người này trao đổi một chút, nhưng người này không khác gì một khúc gỗ, không hề phản ứng, bất kể Hàn Lập nói đến thế nào, hắn vẫn không để ý tới. Hàn Lập xem như hoàn toàn phục Mạc đại phu, có thể đem một người bằng xương bằng thịt sống sờ sờ, huấn luyện như là một con rối, không hề có nhược điểm. Tuyệt đối phục tùng mệnh lệnh, thể lực kinh người, không mở miệng nói chuyện, không có chút cảm tình, mặc dù chưa biết võ công của hắn như thế nào, nhưng tuyệt sẽ không quá yếu, đó là phán đoán cuối cùng của hắn đối với tên nam tử này.
Hàn Lập biết, người này rất có thể có khả năng trở thành một sát thủ của Mạc đại phu, nhưng hắn không hề có biện pháp, hắn tìm không ra bất cứ sơ hở nào của người này. Điều duy nhất làm cho Hàn Lập có chút nghi hoặc chính là, ngẫu nhiên nhìn từ phía sau lưng của người này, hắn lại có một cảm giác rất quen thuộc, tựa hồ đã gặp qua ở đâu đó rồi. Nhưng hắn nghĩ lại thì nhớ không nổi có người nào mà hắn quen lại giống với cái bóng lưng kia. Nhìn một hồi, Hàn Lập thở dài, đóng cửa phòng lại, trở vào bên trong phòng. Hắn biết không có mệnh của Mạc đại phu, người này sẽ không đi nghỉ ngơi. Hắn có chút rối loạn, vội tiến tới giường của mình, thân thể lăn ra, nằm ở đó, sau đó hai tay gác ra sau đầu, nhắm hai mắt lại. Hắn đem mấy chiêu hôm nay học được từ Lệ Phi Vũ, trong đầu duyệt qua một lần, âm thầm mô tả lại trong đầu, đem mỗi một chiêu tỉ mỉ chia làm từng đoạn một, rồi lại suy nghĩ từng đoạn một, cẩn thận phân tích. Đây là Hàn Lập luyện tới tầng thứ 5 của Trường Xuân Công, mới có được năng lực này, đã gặp qua là không thể quên được. Hắn dựa vào ưu thế này, cứ thấy bất cứ võ công nào thì dùng đầu óc cẩn thận ghi nhớ một lần, rồi lại duyệt qua duyệt lại vô số lần trong đầu, cứ thế mà luyện cho đến thăng hoa, cũng vì nguyên nhân này mà Lệ Phi Vũ cho hắn là một thiên tài. Vào 2 tháng trước, Hàn Lập ỷ vào hiệu lực của hai loại thánh dược, trực tiếp đột phá tầng thứ 4 của Trường Xuân Công, đạt đến tầng thứ 5. Dược hiệu của Hoàng Long đan và Kim Tủy Hoàn to lớn như thế, vượt xa sự dự đoán của Hàn Lập, hắn vẫn còn coi thường uy lực lớn lao của các công thức điều chế này, các công thức điều chế này thật sự là kỳ bảo vô giá. Bất quá hai loại linh dược tẩy tùy này cũng chỉ dùng được một lần thôi, còn lại tất nhiên là bản thân phải tự luyện thành tầng thứ 6 Trường Xuân Công, thật có chút chờ mong, Trường Xuân Công tầng thứ 6 này sẽ cho bản thân điều ngoài ý muốn gì nữa. Khoảng cách đến khi Mạc đại phu hạ thông điệp cuối cùng chỉ còn lại có nửa năm, bản thân mặc dù từ Lệ Phi Vũ học được một ít chiêu thức, nhưng bởi vì không có nội gia chân khí tương xứng phối hợp, chỉ có thể xem như là một vài công phu quyền pháp bên ngoài mà thôi. Vũ công này dùng để đối phó người bình thường thì còn có công dụng, nhưng sử dụng để đối phó Mạc đại phu, thật sự là như bánh bao thịt đem chó, có đi mà không có về. Hàn Lập nghĩ tới đây có chút ưu tư, lại có chút phiền não, đã biết Trường Xuân Công cái gì cũng tốt, nhưng không cách nào áp dụng vào thực chiến, chém giết. Hắn bây giờ chỉ có kỳ vọng vào Trắc Nhãn kiếm pháp kia mà thôi, hy vọng nó sẽ mang đến cho hắn sự bất ngờ. Chương 35, Thâu bí tịch. Mười mấy ngày sau, vào một buổi trưa, Hàn Lập lại lén lút trốn ra ngoài thần thú cốc, ra ngoài tìm Lệ Phi Vũ để gặp mặt. Kỳ thật cũng không thể nói là hắn lén lút đi ra ngoài, Mạc đại phu đối với việc hắn thường xuyên xuất cốc sớm đã nắm trong lòng bàn tay, nhưng đối với việc này tiểu không hề can thiệp, tùy ý Hàn Lập tiến xuất tự do. Tiểu Lam bất quản, bất vấn ngay từ đầu làm cho Hàn Lập trong lòng có chút sợ hãi, chẳng biết đối phương có chuẩn bị, tính toán gì. Quan sát động tĩnh phía sau vài lần, hắn phát hiện thật sự không ai theo dõi mình, hắn cũng tiểu yên lòng, phía sau không có nguy hiểm, tự mình di chuyển nhanh hơn. Sau một thời gian dài di chuyển, bỏ lại phía sau cả quãng đường dài, Hàn Lập cũng dần dần có chút sáng tỏ, đối phương để mình tự do như thế ắt có nguyên nhân. Đại phu đối Hàn Lập nhẫn nại như vậy, chính là bởi hắn cũng có nỗi khổ bên trong. Hắn mặc dù ép Hàn Lập dùng thi trùng hoàn và sử dụng tính mạng thân nhân Hàn Lập ra đe dọa, đem Hàn Lập ép tới tử lộ, nhưng cũng biết nếu dùng phương pháp thô bạo này để áp chế đối phương trong lòng nhất định đầy oán khí, tu luyện sau này không thể nào cam tâm tình nguyện. Nếu như lại hạn chế sự tự do của hắn, như vậy khẳng định rằng sẽ có sự phản kháng của hắn. Dù sao Mạc đại phu đúng là muốn cho hắn chủ động tích cực tu luyện Trường Xuân Công, mà không thể chói tay buộc hắn đi tu luyện. Hàn Lập rõ ràng biết trước việc này hậu quả ra sao, lá gan hắn càng trở nên lớn hơn. Lúc trước khi ly khai còn cẩn thận trách khỏi ánh mắt theo dõi của Mạc đại phu, bây giờ không cần phải nói, nên ngang đi qua trước mặt hắn. Hàn Lập mặt ngoài thoạt nhìn tựa hồ rất đình đạc, bộ dáng rất bất cẩn, nhưng trong lòng kỳ thật vẫn rất cẩn thận. Vừa rơi y khỏi cốc, hắn đã vận khởi Trường Xuân Công, khiến cho hai mắt xúc giác tăng lên đến cảnh giới bất khả tư nghị, đưa những sự vật trong vòng mười y trượng vào trong tầm kiểm soát. Hàn Lập tin tưởng, kể cả Mạc đại phu đích thân theo dõi, cũng không tránh thoát được con mắt của hắn. Tránh diện giao phong hắn có lẽ không có khả năng, nhưng nếu như vận dụng ngũ quan thì hắn tuyệt đối có 10 phần tin tưởng. Đoạn đường NG phía trước, Hàn Lập cẩn thận tránh né gặp phải Tuần Sơn đệ tử, thông qua thông đạo bí mật nằm sau cây ngoại cổ thụ, bò vào bên trong, nơi có tiểu thủy đàm ở phụ cận. Vừa vào đến bên trong, đã thấy Lệ Phi Vũ xích lòa hai chân, ngồi ở bên bờ thủy đàm. Hắn cúi đầu, nhìn đôi chân trần ngâm trong nước băng lạnh của thủy đàm, phát thông tiếng dùng sư cờ khoái, đặt mặt nước văng lên, bắn ra những giọt nước đủ màu sắc, hắn đang nghịch nước. Nghe được tiếng Hàn Lập đi vào, hắn cũng không ngẩng đầu lên, trực tiếp oán thán nói: "Hàn sư đệ, ngươi tới càng ngày càng chậm, mỗi lần đều muốn ta phải đợi hơn nửa ngày, ngươi không thể tới sớm hơn một chút sao?" "Ngại quá, ta." Hàn Lập lấy tay phẩy phẩy lớp bùn đất còn dính trên quần áo, vừa định giải thích vài câu. Lấy. Lệ Phi Vũ cũng không đợi Hàn Lập mở miệng nói xong, ném cái túi lớn mang theo sau người hướng về phía Hàn Lập. "Đây là cái gì? Món ngon gì sao?" Hàn Lập có chút mạc danh kỳ diệu, nhưng sau đó lại cảm thấy trong cái túi có cái gì cứng cứng, lại còn khá nặng, không giống thứ gì có thể ăn được. "Ngươi chỉ có biết ăn thôi a? Chẳng phải ngươi kêu ta đem Trắc Nhãn kiếm pháp kiếm phổ cho ngươi sao?" Lệ Phi Vũ trừng mắt nhìn hắn, khuôn mặt nghiêm lại nói: "Đây là kiếm phổ, không lầm chứ? Không phải là đem đá mài trong sân nhà bỏ vào túi chứ?" Hàn Lập cổ tay lắc mạnh cái túi, vẻ mặt rất không tin tưởng. "Nặng ghê a." Hắn dùng hai tay nâng thử, kết quả thiếu chút nữa thì hắn chúi người ngã xuống. Ha ha. Lệ Phi Vũ cũng không nhịn được cười, mở cái miệng cười rộ lên, cuối cùng ngã lăn ra đất mà cười, cả người cũng dính toàn bùn đất với cỏ. Hàn Lập hoài nghi nhìn cử chỉ hơi quái dị của đối phương, vừa quay ra nhìn lại cái túi khá to này. Bính. Hắn đá nhẹ một cái, hình như có chút cảm giác lạ lạ. Không để ý đến biểu tình quái dị của tên kia, Hàn Lập lấy tay sờ sờ, bỏ cái túi xuống, sau đó ngồi xuống bên cạnh cái túi. Đối với hắn mà nói, đi chơi cái trò đoán đoán tìm xem nó là vật gì là một việc hết sức ngu ngốc, phí sức mà thôi. Đôi bàn tay trắng sạch đặt tại nút thắt của cái túi, 10 ngón tay hắn khẽ múa lên, một phiến mơ hồ chỉ ảnh hiện ra, nút thắt liền được giải khai. Ba ba. Một tràng vỗ tay vang lên. Hàn Lập đang muốn cho tay vào bên trong, quay đầu nhìn về phía phát ra âm thanh rất không đúng lúc này. Chẳng biết lúc nào, Lệ Phi Vũ sớm đã đình chỉ tiếng cười, cũng đã đi giày vào. Hai tay hắn đang vỗ, cổ vũ cho mình, như hết sức cổ vũ mình vậy, tựa hồ lòng bàn tay hắn đã đỏ bừng hết lên. Xách xách. Mỗi lần chứng kiến ngươi đem truyền ti thủ môn võ công này sử dụng xuất thần nhập hóa như thế, ta đều có cảm giác bất khả tư nghị, chẳng biết là do tư chất ngươi tốt hay là do theo ta mà có tiến bộ lớn chỉ trong thời gian 2 tháng. Lệ Phi Vũ tay tiếp tục vỗ, miệng thì vẫn khen ngợi không ngừng. Ngươi sẽ không phải vì để cho ta biểu diễn mới đặc biệt đem một quyển sách biến thành một cái túi to như vậy chứ? Hàn Lập không tức giận nói. Đương nhiên không phải, chẳng phải người sẽ rõ ràng khi mở nó ra coi sao? Lệ Phi Vũ thu hồi khuôn mặt cười cợt, sắc mặt nghiêm túc trở lại. Hàn Lập thấy hắn dùng loại ánh mắt này để nói, trong lòng hiếu kỳ nổi lên, tầm mắt quay lại dừng trên cái túi.
nghiêng đầu thoáng suy nghĩ một chút, vươn ngón trỏ cùng ngón giữa, khe khẽ mở miệng túi ra, đem vật bên trong từ từ lộ ra. Đây, đó là. Hàn Lập trên trán bá đích một cái toát ra mồ hôi lạnh liễu rầm rạp, hai con người thiếu điều muốn trợn trừng lên. Thế nào? Giật mình không ít chứ? Lệ Phi Vũ lo lắng đi lên, lấy tay vỗ nhẹ bờ vai của hắn. Hàn Lập tự nhiên xoay người nhìn chằm chằm vào đối phương, nửa lời không nói. Sao ngươi dùng ánh mắt đó nhìn ta? Ta không có hứa sẽ lấy thân báo đáp a. Lệ Phi Vũ cười hì hì đích trêu Hàn Lập một chút. Hắn nghe xong câu trêu đùa này, Hàn Lập tựa hồ mới thanh tỉnh lại. Ta muốn cùng ngươi vạch rõ giới tuyến, từ nay về sau coi như ta không nhận ra ngươi, ngươi cũng chưa bao giờ gặp qua mắt ta. Hàn Lập tức giận lớn tiếng hơn. Không biết là ta hoa mắt, hay là ngươi điên rồi, ngươi dĩ nhiên đem một đống lớn sách của Thất Tuyệt Đường tàng thư lại đây, nếu như bị tuần đường hộ pháp phát hiện, ngươi ta hai người muốn chết cũng khó. Hàn Lập dùng ngón tay chỉ đống bí tịch, mặt hướng về phía Lệ Phi Vũ gào lên. Trên góc trái những cuốn sách đó, tất cả đều được thống nhất viết mấy chữ màu vàng đẹp mắt Thất Tuyệt Đường tàng thư bằng bút lông. Chương 36, giật mình. Nhìn thấy Hàn Lập nổi giận, Lệ Phi Vũ cũng không bực mình nữa, nhưng trên khuôn mặt vẫn bất cẩn. Hắn cúi đầu xuống, đem ngón tay út chọc chọc vào trong lỗ tai, chuyên tâm ngoảnh ngoáy, thần tình đã sẵn sàng đối mặt với mọi thứ. Hàn Lập sau khi tính tình loạn phát, thấy ra mặt Lệ Phi Vũ dày như tường thành, tựa hồ cái gì cũng không có nghe thấy, trở lại trạng thái lãnh tĩnh, cảm giác được chuyện này có cái gì đó kỳ quặc. Ngươi không phải là người thiếu suy nghĩ, cũng không phải là người hoang tưởng tự đại, làm ra việc không muốn sống như vậy, chắc chắn là có lý do trong đó. Sau khi thanh tỉnh Hàn Lập hỏi. Lệ Phi Vũ thấy đối phương tức giận biến mất nhanh như vậy, lại lần nữa khôi phục tính tình trước kia, trong lòng có chút tiếc nuối, nhưng trên mặt lại giả bộ ủy khuất đáng thương, luôn miệng kêu réo. Trời ơi, ta thật đúng là oan uổng a. Vừa rồi thật ra ta muốn giải thích cho ngươi một chút, nhưng ngươi không cho ta cơ hội mở miệng a. Bây giờ lại còn đoán trách ta đâu phải là loại người không nói lý a. Loại giọng điệu kêu réo với bộ dáng ủy khuất này rất là giả dối, làm cho người ta liếc mắt một cái là có thể thấy rõ bản chất, có một loại cảm giác lừa bịp. Hàn Lập cũng có chút không nhịn được, muốn đi lên trước, đá mạnh hắn một cái như đá con chó đang nằm đầm xương. Định đùa với ta sao? Mau giải thích cho ta đi. Ngươi bộ dáng vô lại thế này, cũng không sợ bị các sư đệ sùng bái ngươi nhìn thấy, muốn cho bọn hắn thấy bộ dáng này sao? Trước kia ngươi cố tạo hình tượng tiêu sái, lãnh khốc sát thủ, bây giờ không phải đều sẽ tan biến không còn một mống sao? Hàn Lập chưa cấp cho hắn mặt mũi, đã chế nhạo hắn một chút. Hàn Lập hiện tại không có tâm tình cũng đối phương đùa giỡn, chuyện này nếu xử lý không tốt, hai người bọn hắn đều sẽ gặp phiền phức lớn. Lệ Phi Vũ hình như cũng hiểu rõ ràng Hàn Lập lúc này suy nghĩ gì đó, đối với hắn không nhạo báng nữa, rồi hề phải đi tới cái bọc trước mặt, thân mình cúi xuống, nhặt lên một quyển bí tịch. Sau khi nghiêm túc lại, trên mặt Lệ Phi Vũ mang một tia thần bí đặc biệt, tự tiếu phi tiếu, đem quyển sách trao cho Hàn Lập, sau đó dùng ánh mắt ý bảo hắn mở bìa sách ra liếc mắt qua một chút. Hàn Lập thuận tay nhận lấy quyển bí tịch mỏng này, nghi hoặc liếc mắt nhìn đối phương một cái. Hắn có điểm không thể hiểu được, Lệ Phi Vũ sẽ lại có chủ ý quỷ quái gì nữa. Mở ra nhìn xem một chút, ngươi sẽ hoàn toàn hiểu rõ ràng. Lệ Phi Vũ dùng một loại giọng điệu làm như trọng yếu lắm nhưng đích xác giả dối, dẫn dụ hắn nói. Trực tiếp nói được mà, lại làm ra vẻ thần thần bí bí sao? Hàn Lập mặc dù trên mặt có ý không vui, nhưng vẫn đưa tay dở bí tịch ra. Trang địa vừa được mở ra, lộ ra một tờ giấy trắng, trên mặt có 4 chữ màu đen lớn, rõ rõ ràng ràng viết chắc nhãn kiếm phổ. Ai giả? Hàn Lập thoáng có chút kinh ngạc. Lệ Phi Vũ tiện tay đưa cho hắn một quyển bí tịch, chính xác là Lệ Phi Vũ muốn làm cho Hàn Lập kinh ngạc. Đừng giật mình, lại xem thêm mấy quyển bí tịch này nữa. Lệ Phi Vũ ngay sau đó liên tiếp vứt thêm 4 cuốn cho Hàn Lập. Hàn Lập nhất nhất nhận lấy, sau đó nhanh chóng mở ra xem một lần, cả người kinh ngạc đến ngây dại. Các quyển bí tịch này, mặt trước mỗi quyển đều viết rõ ràng, minh bạch mấy chữ to màu đen chắc nhãn kiếm phổ. Ngẩn người trong chốc lát, Hàn Lập mới đem ánh mắt từ trong mấy quyển bí tịch rời đi. Hắn ngẩng đầu, dùng ngón tay chỉ đống bí tịch trên mặt đất, lắp bắp đứt quãng hỏi: ngươi ngàn vạn lần đừng nói cho ta biết toàn bộ đống này đều là chắc nhãn kiếm phổ. Thật đáng tiếc, Hàn sư đệ, ngươi đã đoán trúng rồi. Đối phương núi bay, hai tay giang ra thất vọng, thể hiện một bộ dáng không thể tránh khỏi. Chỉ là hắn khỏe miệng có chút khẽ nhếch lên, trong giọng nói có chút hả hê, hoàn toàn cùng bộ dáng hắn không phù hợp. Không có khả năng này, nơi này ước chừng có khoảng trăm quyển bí tịch, tại sao đều là chắc nhãn kiếm phổ được? Hàn Lập căn bản bất chấp lời của đối phương, liền đem những điều khó tin ra chất vấn. Ngươi hỏi ta đi hỏi ai đây? Tại trong góc thư khố, ta đột nhiên nhìn thấy một đống bí tịch cùng tên như thế này, ta còn giật mình không nhỏ đấy chứ. Lệ Phi Vũ nhướng mắt lên, trong miệng lầm bầm nói với mình, biểu hiện ra bộ dáng trong lòng vẫn còn sợ hãi. Sau đó hắn thấy được Hàn Lập ngơ ngác không nói gì, cũng không nhịn được cười ha hả. Đối với Lệ Phi Vũ mà nói, loại khuôn mặt của Hàn Lập bị hù dọa đến giật mình như thế này thật đúng là kỳ quan khó gặp. Bình thường Hàn Lập ở trước mặt hắn biểu hiện một bộ dáng thong dong, không vội vàng, có trí tuệ, phản phất giật mình hai chữ này tiểu sẽ không xuất hiện trên người hắn. Mà lúc này Hàn Lập lại ngây ngốc biểu hiện ra, làm cho Lệ Phi Vũ hiểu được rằng sự khổ cực mấy ngày này không có uổng phí, hoàn toàn xứng đáng. Sau một lúc lâu, Hàn Lập cuối cùng cũng tỉnh táo lại. Hắn trong tay nhanh chóng cầm lấy mấy quyển bí tịch nọ, túi đầu suy nghĩ chốc lát, sau đó mặt ngẩng lên, không nhanh không chậm mở miệng nói: ngươi đã kiểm tra qua mấy quyển bí tịch này chưa? Tổng cộng có bao nhiêu? Ta đương nhiên đã kiểm tra qua hết, không chỉ một lần, tổng cộng có 74 quyển có cùng tên. Lệ Phi Vũ lập tức tiếp lời nói, không chậm trễ nói ra chuẩn xác từng chữ. Không biết rõ số lượng những quyển bí tịch này, nếu trở về, bỏ sót 1, 2 quyển thì có vấn đề lớn đó. Hắn vừa đi theo, vừa thoáng giải thích qua một chút. Ngón tay nhẹ nhàng mở những trang sách đã ố vàng, Hàn Lập chậm rãi, cẩn thận xem quyển bí tịch cầm trên tay. Chương 37, Tam bất luyện. Âm thanh lật các trang giấy xoạt xoạt thanh thúy mà lại dễ nghe. Nhưng Lệ Phi Vũ đối với loại âm thanh này cực kỳ chán ghét. Hắn không để ý tới Hàn Lập đang cắm túi đầu góc nghiên cứu, tự mình chạy trở lại bên bờ đầm nước, rút ra trường đao cắm trong bùn đất, tự mình bắt đầu ngắm nghĩa nó. Hàn Lập liếc mắt nhìn Lệ Phi Vũ một cái, nhìn hắn tràn đầy tinh lực, liền không để ý đến cử động của hắn nữa, đem tâm thần quay trở lại bí tịch trong tay. Nhất Mục Thập Hành sợ rằng chỉ có Hàn Lập là người đọc loại sách này với tốc độ kinh nhân, một quyển sách dày rất nhanh đã được hắn xem xong, hắn cúi đầu xuống, cũng không thèm nhìn tới, tiện tay lấy một quyển khác, lật xem không ngừng. Hai mắt Hàn Lập nhíu nhíu lại, trong quá trình đọc sách, thỉnh thoảng lộ ra vẻ mặt đang suy nghĩ điều gì đó, ánh mắt nhìn chòng chọc vào cuốn bí tịch, một khắc cũng không muốn rời đi, đầu theo ánh mắt di động qua lại nhẹ nhàng, rất có phong thái của người đọc sách gật gù khi hài lòng. Thời gian trôi đi rất nhanh, một quyển chắc nhãn kiếm phổ cũng bị Hàn Lập nhanh chóng xem qua một lần. Lúc Hàn Lập xem quyển bí tịch thứ 11, đột nhiên tự mình dừng không đọc nữa, bí tịch mới vừa rồi xem xong, cũng bị hắn lôi ra lại từ trong đống đồ. Hắn nhắm hai mắt lại, dưỡng thần một chút. Chờ sau khi tinh thần hồi phục một chút, hắn ngồi xuống khoanh chân tại chỗ, vận dụng Trường Xuân công, đem những điều vừa đọc được trong 10 quyển bí tịch, tại trong đầu diễn luyện lại.
Chỉ chốc lát sau, trên mặt Hàn Lập trở nên biến hóa phong phú, khi thì hưng phấn không thôi, khi thì trầm tư cau mày, khi thì hoàn toàn mệt mỏi, đau đớn. Chẳng biết qua bao lâu, Hàn Lập cuối cùng hai mắt cũng mở ra, trước mắt bị cái gì đó rất to làm cho giật mình. Đầu của Lệ Phi Vũ, không biết khi nào đã đưa tới dưới mắt hắn, cơ hồ xảy ra tình huống hai chóp mũi đụng nhau. Ngươi đang làm gì đó? Ngươi không phải đang luyện tập đao pháp sao? Hàn sư đệ, đây là lúc nào rồi? Ngươi còn hỏi vấn đề ngớ ngẩn như vậy? Lệ Phi Vũ đem thân thể rụt về bĩu môi. Hàn Lập lúc này mới phát hiện ánh sáng bốn phía xung quanh đã trở nên hôn ám. Hắn ngẩng đầu nhìn bầu trời một chút, sắc trời đã biến thành mờ mờ tối, đêm đã đến rồi. Ai ra? Thời gian qua thật là nhanh, ta một điểm cũng không chú ý rằng thời gian đã lâu như vậy. Hàn Lập đứng lên, hoạt động tay chân mình. Thế nào, từ trên bí tịch tìm ra được cái gì thú vị sao? Lệ Phi Vũ ánh mắt sốt sáng nhìn kỹ hắn, hy vọng từ trong miệng của hắn sẽ biết được kết quả cuối cùng. Cũng không tệ lắm, rất thích hợp với ta. Cái gì kêu là không tệ lắm? Nói ra điểm gì đó thực tế một chút. Lệ Phi Vũ có chút bất mãn nói. Cụ thể mà nói, cái bí tịch này đúng là một mớ hỗn tạp, không có cái gì là hoàn chỉnh, đông cốc tây nhạc tập hợp mà thành. Hàn Lập trầm rãi nói. Vậy chắc nhãn kiếm pháp đúng là có sự thú vị, thật sự có loại kiếm pháp này sao? Tại sao lại kêu bằng cái tên quái dị như vậy? Lệ Phi Vũ vẫn chưa hài lòng, tiếp tục hỏi tới. Chắc nhãn kiếm pháp thật sự là có tồn tại, chỉ bất quá nó là một phần hỗn tạp, những bí tịch ở đây chỉ là một chút nhỏ trong tổng thể. Hàn Lập nhẫn nại nói. Về phần tại sao có cái tên này cũng có đạo lý của nó. Có đạo lý gì? Ngươi không thể một hơi nói tất cả ra sao? Đừng có từng câu nói ra như vậy, học đòi theo bộ dáng như lão phu tử nói chuyện vậy. Lệ Phi Vũ trừng mắt liếc nhìn hắn một cái, đối với cái tiểu thông thả của Hàn Lập thật sự là không có nhìn. Hàn Lập thật sự là không thể có cách nào với đối phương, không thể nào làm khác hơn là giải thích nhanh hơn. Loại kiếm pháp này theo như trên bí tịch nói đúng là lợi dụng các loại ánh sáng cùng sự sai lầm của thị giác khắc địch chế thắng, thường thường làm cho địch nhân trong nháy mắt tự mất đi tính mạng, cho nên mới kêu là chắc nhãn kiếm pháp. Cũng có một loại kiếm pháp quái dị như vậy sao? Trên đời kỳ nhân thật đúng là không ít ta. Lệ Phi Vũ sau khi nghe xong, cảm thấy hứng thú nhưng lập tức bởi vì một câu nói cuối cùng của Hàn Lập mà ngừng ồn ào. Loại kiếm pháp này có 3 điều không thể luyện, chân khí nếu có chút thành tựu không thể luyện, không có nghị lực lớn không thể luyện, không có thiên phú không thể luyện. Lệ Phi Vũ sau khi nghe điều thứ nhất, lập tức bỏ đi sự quan tâm đối với nó, nội ra chân khí của hắn đã có hỏa hậu không ít, không thể phế đi công lực của chính mình, đi học cái loại kiếm pháp mà uy lực còn không biết ra sao này. Theo đó Lệ Phi Vũ đối với cái bí tịch này hoàn toàn mất đi hứng thú, hắn không muốn tiếp tục ở tại đây nữa. Hắn đứng dậy chuẩn bị cáo từ trở về, trước khi đi hắn dặn dò Hàn Lập, mau mau đem bí tịch này sao lục lại, lần sau gặp nhau, hắn phải đem tất cả mang về, phải biết rằng bí tịch này mặc dù người khác không trọng thị nhưng nếu một đống này bị mất trong thời gian dài cũng sẽ khiến cho người khác chú ý. Lệ Phi Vũ rời đi không lâu, Hàn Lập cũng ly biệt nơi này. Khắp núi non khoác một tầng sương mù bằng bạc, có chút tạm đạm, tại hai bên sơn đạo chật hẹp này sinh trưởng tạo thành một rừng tung bách, sau khi một trận gió núi thổi qua, phát ra tiếng vang hoa lập lạp, những nhánh cây hai bên cũng theo đó mà trở nên yêu dị, dương nhanh múa vớt. Hàn Lập ở trên sơn đạo có chút quỷ dị này, lập tức vội vã hướng phương hướng thần thủ cốc chạy tới. Bởi vì thời gian trở về có chút quá muộn nên tại nửa đường thì sắc trời đã trở nên hoàn toàn tối đen. Nếu không có Trường Xuân Công trong người, ban đêm làm cho hai mắt càng thêm nhạy cảm, Hàn Lập tuyệt sẽ không trong hoàn cảnh hôn ám như vậy mà chạy. Phải biết rằng đường nhỏ này không dễ đi, trên đoạn đường này khi thì quẹo trái, khi thì rẽ phải, đích xác là một chỗ hiểm yếu, nếu không để tâm sẽ phát sinh sự việc ngoài ý muốn, theo đó mà đi tông cái mạng nhỏ. Nhất mục thập hành, ý nói người đọc rất nhanh. Chương 38, đêm gặp gian tế. Đi ở trong rừng tăm tối, Hàn Lập cảnh giác nên mở hết giác quan của mình, trong mắt người bình thường thì sơn đạo này mơ hồ, không rõ nhưng đối với hắn mà nói lại giống như ban ngày vậy, có thể nhìn một cách rõ ràng được. Hắn cẩn thận như thế, không phải để phòng dã thu trong rừng, mà là một loại phản ứng bản năng đã luyện thành. Phải biết rằng từ khi Thất Huyền môn chuyển đến Thải Hà Sơn, trong núi rừng vốn không nhiều động vật lắm, sớm đã dần dần bị thanh tảo không còn nữa, đừng nói là mãnh thú, ngay cả các loại độc xà cũng đều ở trong bụng của đông đảo đệ tử. Sự cẩn thận hết sức này, trong hoàn cảnh không rõ, tùy thời bảo trì hai thính mắt sáng chính là không phải hắn trời xanh mà có, mà là lần trước sau khi từ trong tay Mạc đại phu thoát thân, trải qua quá nhiều lo lắng, nên sau này cố ý hình thành tập tính tốt này. Chính nó giúp cho hắn sau này trong nhiều hành động tránh khỏi không ít phiền phức phát sinh ngoài ý muốn, đem nguy hiểm giảm xuống mức thấp nhất. Gió núi tựa hồ càng thổi càng lớn, từng trận liên tiếp ô ô vang lên, làm cho người ta có chút sởn tóc gáy. Hàn Lập xa xa cảm thấy chính mình đã nhanh đi ra khỏi bờ rừng. Hắn nhẹ nhàng thở ra một hơi, ở trong rừng rậm đen thui hành tẩu một mình, làm cho hắn có không ít áp lực trong lòng. Hàn Lập bước chân so với lúc trước càng lớn hơn, tựa hồ muốn phải đi ra khỏi rừng cây này nhanh hơn một chút. Đột nhiên, một trận gió núi mãnh liệt thổi thốc ngược tới. Khi gió núi đã đi qua, Hàn Lập đột nhiên cước bộ ngừng lại, tựa hồ phát hiện một điều gì đó dị thường, hắn nhăn mặt nhíu mày, sau đó lắng nghe. Một lát sau, thân xác Hàn Lập từ từ trở nên nghiêm trọng, bên hai loáng thoáng truyền đến tiếng bước chân, mặc dù tiếng cước bộ của chủ nhân rất nhẹ, cách Hàn Lập cũng rất xa nhưng chính xác là hai người đang hướng về phía hắn đi tới, hơn nữa cách hắn càng ngày càng gần. Thân thể nhẹ nhàng chợt lóe, Hàn Lập như linh miêu ẩn vào trong rừng rậm hai bên đường, nhanh nhẹn mà lặng yên không tiếng động. Khi cách đường nhỏ vài chục trượng, sau một cây đại thụ, thân ảnh hắn ngừng lại, cả thân thể co nhỏ lại, che giấu phía sau thân cây, từ phía trước đại thụ nhìn lại cũng không thấy được thân hình hắn. Sau khi tìm được chỗ ẩn thân tốt, Hàn Lập mới an tâm một chút. Không phải hắn mẫn cảm quá mức, mà là ở địa phương hẻo lánh này, cộng thêm đêm đen gió lớn, có hai người đi đến nơi đây, thật có chút không hợp với lẽ thường, 89 phần là có sự tình không thể lộ ra. Hắn cũng không hy vọng, vì biết được ẩn tình của người khác mà phát sinh sát khí, bị người đuổi giết diệt khẩu. Bất quá nếu như tự thân bình an, không việc gì, dưới tình huống không có nguy hiểm thì đi nghe một chút bí mật của người khác Hàn Lập cũng rất thích. Hắn không phải là loại ngụy quân tử cứng nhắc, loại chuyện tốt này tống tiến tới trước cửa nhà, tất sẽ không đóng cửa lại rồi. Xuống núi, an bài tốt, thời gian, ban chủ, người. Từng đoạn lời nói yếu đi, đứt quãng từ chỗ xa xa truyền tới, lúc này trên núi gió thổi rất lớn, đại bộ phận lời nói đều bị cuồng phong cuốn đi thất tán, chỉ có một ít truyền vào trong tai hắn. Hàn Lập ngạc nhiên, không nghĩ tới đúng là nghe được bí mật to lớn, trong phương viên mấy trăm dặm tại địa phương này, có thể được xưng là bang chủ đích sắc cũng chỉ có bang chủ Dã Lang bang Kim Lang Cổ Thiên Long, là một đại địch của bổn môn, ở chỗ này nghe được, thật sự có chút làm người ta suy nghĩ. Cổ Thiên Long người này, trong mắt Thất Huyền môn đệ tử, hoàn toàn là một đại ma đầu tắm máu. Nghe đồn hắn cao to và vỡ, dữ tợn như ác quỷ, tính tình bạo ngược, một ngày 3 bữa phải ăn thịt, uống huyết người sống, thật không phải là một người bình thường, thật sự là một hung thần hù dọa không ít nội môn đệ tử tuổi còn trẻ. Bất quá theo Lệ Phi Vũ nói, thực tế tình huống cũng không phải là như thế.
Cổ Thiên Long người này, chẳng những không cao lớn dọa người, thêm nữa còn gầy yếu tuấn tú, tuổi cũng không lớn, mới khoảng 30, hoàn toàn trái ngược với lời đồn. Nhưng hắn động cái là giết người, đáng sợ giống như truyền thuyết, nếu không với tướng mạo của hắn, như thế nào mới trấn áp được bọn bang chúng xuất thân từ mã tặc? Hàn Lập hồi tưởng một chút ký ức có liên quan đến Cổ Thiên Long, trong lòng đảo một ngụm lương khí, vội vàng đem thân thể cuộn xúc lại thêm một chút, hô hấp cũng trở nên trì hoãn. Lần này đây, lén trộm, danh sách phải, xuống tay. Lại một trận âm thanh nói nhỏ, loáng thoáng truyền tới, so với vừa rồi rõ ràng hơn rất nhiều, lúc này hai người hẳn là cách Hàn Lập gần hơn nhiều. Hàn Lập không dám phát ra tiếng động lớn, tự biết nếu mình bị phát giác, chỉ có một đường chết, hai người này khẳng định là do Dã Lang bang phái tới làm gian tế, tuyệt sẽ không để cho người thứ ba còn sống biết bí mật của bọn họ. Kế hoạch, phải, không, mau chóng. Thanh âm hai người nói chuyện với nhau một cách chậm rãi, càng ngày càng nhỏ hơn, xem bộ dáng đã nói tới hạch tâm của sự tình. Qua thêm một chút, thanh âm lại phát ra lớn hơn một ít, nhưng những điều tiếp theo cũng nghe không rõ ràng lắm, chỉ có mơ hồ theo tiếng gió bay ngang qua tai. Bọn họ dĩ nhiên đã đi qua sơn đạo trước mặt Hàn Lập, thân ảnh dần dần cách xa. Nhất thời nửa khắc, Hàn Lập vẫn ở phía sau cây đại thụ, không dám lộn xộn, dùng Trường Xuân công xác định đích xác trong vòng 10 trượng không có người thứ hai, mới chậm rãi đứng lên. Lần này hắn xem như là lượm được trở về cái mạng nhỏ, may mắn là đã phát hiện động tĩnh của hai gã gian tế trước, nếu không sẽ đâm đầu đụng tới chúng. Nếu đối phương hỏi tới thân phận, chính tự mình khẳng định kết quả sau cùng sẽ bị diệt khẩu, đáng buồn hơn nữa chính là với thân thủ của mình mà nói, ngay cả một tia hy vọng chạy đi cũng không có. Hàn Lập đứng tại chỗ không động tĩnh, dùng ngón tay nhẹ nhàng khe khẽ xoa cằm, ngước ánh mắt nhìn phương hướng hai người kia biến mất, ánh mắt có điều suy tư. Từ nội dung nói chuyện không hoàn chỉnh của bọn họ mà phán đoán, đối phương hình như trong thời gian gần tới đây muốn ra tay hành động bất lợi đối với Thất Huyền môn, mà hành động này cùng với danh sách kia có quan hệ không nhỏ. Còn có một việc ngoài ý muốn của Hàn Lập, cho dù không có chứng kiến hình dáng cụ thể của hai người nọ, nhưng thanh âm của một người trong đó bị hắn nhận ra. Mặc dù chỉ nói chuyện với nhau một hai lần, nhưng bằng vào trí nhớ vượt xa người thường, hắn đem người nói chuyện kia với vị đại quản sự phòng bếp tầm thường ở trên núi liên hệ với nhau. Vị quản sự chủ phòng này khi bán con thỏ cho hắn, để lại ấn tượng tốt trong lòng hắn. Ông ta có bộ râu chữ bát, vẻ mặt đích thị là loại người buôn bán, nhưng lại là gian tế Dã Lang bang phái tới, thật đúng là làm cho thần kinh Hàn Lập có đợt khảo nghiệm thật lớn. Bất quá suy nghĩ ngược lại một chút cũng không phải có cái gì ngoài dự đoán của mọi người, chỉ có thân phận như vậy mới có thể thường xuyên lên xuống núi truyền tin tức thì sẽ không khiến cho người khác chú ý. Chương 39, điều kiện biến thái. Thanh âm của gã gian tế còn lại kia, Hàn Lập cảm thấy rất xa lạ, hẳn là chưa bao giờ gặp qua người này, bất quá từ âm thanh phán đoán thì gã này tương đối trẻ, ước chừng khoảng 20 mấy tuổi. Đáng tiếc Hàn Lập vì muốn tự bảo, không đủ dũng cảm lén lén trộm nhìn một cái, sợ hai người này công lực tinh thuần, có thể cảm ứng được ánh mắt giám sát của mình, nếu bị bọn họ phát giác có ngoại nhân đang ở phụ cận thì không phải là hỏng mất hay sao? Sau khi kinh lịch qua chuyện này, sau này khi đi đường cần phải rất yên lặng. Sau khi cơm chiều đã qua rất lâu, Hàn Lập rút cuộc mới trở về chỗ ở. Giống như lúc trước, Mạc Đại Phu đối với việc Hàn Lập thần bí trở về, ngay cả liếc mắt nhìn cũng không có hứng thú. Bình thường trừ khi đưa cho hắn dược vật tốt, Mạc Đại Phu đối với hết thảy cử chỉ, hành vi của Hàn Lập đều hoàn toàn để cho hắn tự do. Hàn Lập nếu không phải nhìn thấy Mạc Đại Phu đưa tới dược vật, được phối chế từ những dược liệu quý thu thập được khi ông ta xuống núi, còn tưởng rằng đối phương đã bỏ quên hy vọng đối với hắn, thêm nữa còn chuẩn bị quỷ kế độc ác gì đó. Hàn Lập bây giờ đối với việc Mạc Đại Phu đưa tới dược vật chân quý, hoàn toàn ghét cay ghét đắng, nhưng vì không thể để cho đối phương nghi ngờ, hắn phải bịt mũi mà ăn. Hắn không sợ dược vật đưa tới có chứa chất độc, đối phương bây giờ hại hắn, cũng giống như tự hại chính mình. Đối với việc nửa đường gặp được đám gian tế của Dã Lang bang, Hàn Lập trên đường trở về nghĩ tới một biện pháp ứng phó cho thật tốt. Hắn tự mình đối với Thất Huyền môn không có cảm tình quá sâu, nhưng cuối cùng cũng là bán nội môn đệ tử, như thế nào lại trơ mắt nhìn sự việc nguy hại đến Thất Huyền môn phát sinh mà mặc kệ không hỏi. Hùng chi hắn sớm tự mình đã chọn được người có thể xử lý chuyện này tốt nhất, Lệ Phi Vũ Lệ đại sư minh. Theo Hàn Lập quan sát, có lẽ duyên cớ ăn chịu thủy hoàn của Lệ Phi Vũ chính là trong lòng hắn danh lợi so với người bình thường được xem trọng hơn rất nhiều. Hắn có dạ tâm không nhỏ, hắn vẫn mộng tưởng tiến vào cao tầng của Thất Huyền môn, trở thành tiêu điểm được chú ý của mọi người. Hàn Lập từng nghĩ rằng đối phương đại khái muốn trong thời gian cuối cùng làm cho mình càng thêm điên cuồng, càng thêm huy hoàng. Hôm nay chính tự mình tống tiễn tới cửa nhà hắn một đại công lao như vậy, tất sẽ làm hắn nhảy nhót vui sướng không thôi, coi như là báo đáp lại ân tình về kiếm phổ mà Hàn Lập đã nhận lấy. Vừa nghĩ đến Trắc Nhãn kiếm pháp, Hàn Lập trong lòng lại kích động một trận không thôi. Đối với sự việc có liên quan đến Trắc Nhãn kiếm pháp, hắn đối với bạn tốt cũng không có nói xạo, kiếm phổ này đích xác là không thích hợp cho đối phương tu luyện, nhưng có không ít chi tiết liên quan mà Hàn Lập không có thổ lộ. Đối với Hàn Lập mà nói, bất luận trước mặt kẻ nào cũng phải giữ lại một chút ít bí mật, chính là cách duy nhất để hắn sinh tồn. Cho dù đối phương thoạt nhìn cùng với chính mình thân thiết, không có gian dối, nhưng cũng không phải là ngoại lệ. Bất quá những gì trên bí tịch ghi lại cùng với võ học bình thường thật đúng là khác xa nhau. Theo ý Hàn Lập, gọi là kiếm pháp không bằng gọi là kiếm kỹ dường như thích hợp hơn, bí tịch này hoàn toàn là một loại tổng hợp thiên thời, địa lợi, nhân hòa cùng các loại nhân tố ám sát bí thuật, đúng là hết sức hiếm thấy, kiếm xuất ra thuần túy là kỹ thuật giết người. Trong những bí tịch này miêu tả dưới những hoàn cảnh khác nhau, những thời điểm khác nhau, lợi dụng sự tự thân khổ luyện quỷ bí kiếm kỹ, khi đối địch một kiếm tất sát phải dùng đủ loại kỹ xảo. Bí tịch dạy cho người học kiếm kỹ này, mượn vị trí địa thế của mỗi nhành cây ngọn cỏ cùng các góc độ khác nhau của ánh sáng mạnh yếu, làm cho thị giác đối thủ bị sai lầm, trong nháy mắt chộp lấy nhược điểm, sơ hở, trong giây lát giết chết địch nhân. Đây là một loại bí kỹ với các kỹ xảo phi thường khó khăn, không có một điểm thiên phú đúng là không có khả năng lĩnh ngộ, hiểu thấu nó. Cho nên người luyện bí kỹ này phải là một người có ngũ quan, thị lực, thính giác đều phải hơn người bình thường rất nhiều, mới có hy vọng luyện thành. Nếu chỉ đơn thuần vượt qua những điều kiện kia, thì ít nhất cũng đã có một số đệ tử vì tham lam vi lực của nó mà tập luyện rồi. Nhưng quá đáng chính là có thêm một điều kiện càng hà khắc, yêu cầu người tu luyện bí kỹ không thể có nội lực tinh thuần ở trong người, nếu không người tập cùng với kỹ xảo vận kình phát lực sẽ mâu thuẫn nhau, muốn tu luyện được thì khó khăn bạc phần. Cho dù may mắn thành công vượt qua, trong thực chiến cùng với chân khí tràn đầy trong cơ thể, kiếm chiêu đột nhiên bất chi bất giác sinh ra biến đổi thì sẽ giúp cho đối thủ thấy được sơ hở không nhỏ, từ đó sẽ đem lại đại họa sát thân. Một cái điều kiện như vậy cơ bản đã đoạn tuyệt đại bộ phận người có ý đồ tu luyện, phải biết rằng trên giang hồ có câu tục ngữ luyện quyền không luyện công, cuối cùng cũng như không. Đối với bọn họ mà nói, không tu luyện nội công đúng là một điều kiêng kỵ rất lớn, nếu luyện kiếm pháp mà tự mình từ bỏ tu hành chân khí, vậy thật sự trở thành trò cười lớn trên giang hồ rồi. Cứ như vậy, có thể còn lại bao nhiêu người tiếp tục tu luyện đây? Những người này cho dù có thiên phú đi nữa, về phương diện chân khí cũng không thành vấn đề, còn có thêm một cửa ải cuối cùng khó khăn, phức tạp nữa, hoàn toàn làm bọn họ bỏ đi ý niệm trong đầu dây dưa với nó. Đó chính là loại kiếm kỹ này có chiêu thức vô cùng phức tạp, điều kiện áp dụng vô cùng chi tiết, tỉ mỉ.
Nhìn xem một chút trong cái bọc đồ với một đống bí tịch, người bình thường đã bị sợ hãi rồi. Trên cơ bản, mỗi kiếm phổ đều đại biểu cho một chiêu kiếm, mà từng chiêu kiếm này lại phân chia thành hàng trăm phân thức kiếm, mỗi một phân thức kiếm giảng giải dưới hoàn cảnh, thiên thời khác nhau, khi thi triển đúng là đủ loại kỹ xảo bất đồng. Số lượng kiếm kỹ khổng lồ như thế, không nói là tu luyện, chính là nhìn xem cũng sẽ làm cho người ta đau đầu không thôi, càng không muốn nói phải đem toàn bộ nhớ kỹ, lại thêm phải tự hành lĩnh ngộ thực tế. Ngoài điều kiện tu tập biến thái, đệ tử có lòng học bộ kiếm pháp này không biết còn gặp bao nhiêu trở ngại nên bọn họ đối với trưởng lão sáng tạo ra tuyệt kỹ này, trong lòng thầm mắng không thôi. Theo thời gian trôi qua, cao thấp, trên dưới thất huyền môn đối với loại kiếm pháp này mất đi hứng thú, cho rằng không có khả năng ai đó sẽ luyện thành môn võ công này, đại khái là vị trưởng lão kia trước khi chết, suy nghĩ lung tung tạo thành, nếu không tại sao lại có những điều kiện tu luyện kỳ cục như vậy chứ? Rõ ràng là làm khó dễ đệ tử tham thấu nó, vì vậy bí tịch đã bị quẳng sang một bên, không ai dòm nó, hỏi han tới nữa. Chương 40, bí kỹ Uyên Nguyên. Những người hay đoán trách cũng không biết rằng vị trưởng lão sáng lập kiếm kỹ này, kỳ thực có một thân công lực cao thâm, khi còn tráng niên trong một lần chém giết trên giang hồ, trong lúc vô ý bị đối thủ phế bỏ võ công, sau này cũng vô pháp tu luyện lại nội ra chân khí. Vì sợ hai địa vị của mình tại môn nội bị sụp đổ tan cảnh nên vị trưởng lão kia cũng không hướng người khác thổ lộ chuyện này, ngược lại từ đó trở đi hoàn thành một bộ võ công với cử động cao thâm khó lường, giấu giếm tất cả trên dưới mọi người. Nhưng công lực của hắn từ nay về sau đã không còn, đó là một sự thật không thể thay đổi. Từ đó trở đi, hắn vẫn luôn luôn cẩn thận, dựa vào cơ trí hơn người, dĩ nhiên không bị người khác phát hiện. Thời kỳ đó chính là lúc mà Thất Huyền môn toàn thịnh, xưng bá Kính Châu. Vị trưởng lão này khi phát giác công lực sát thật là không có cách nào khôi phục, dưới hoàn cảnh tuyệt vọng, lợi dụng quyền lợi trong tay, lặng lẽ giấu giếm tin tức, không nói cho người ở trên biết, phái kẻ dưới tay đánh lén rất nhiều người của các môn phái nhỏ biết được bí ẩn này. Từ trong môn phái hắn tham lam cưỡng đoạt rất nhiều bí tịch võ học quý hiếm, cố gắng tìm ra một loại không dùng nội lực, lại có khả năng xuất ra võ công tuyệt đỉnh. Kết quả, trải qua hơn một năm lục soát, hắn đích xác tìm ra rất nhiều bí kỹ tuyệt đỉnh, nhưng trong đó không có loại nào thích hợp có thể sử dụng. Hắn thất vọng. Vị trưởng lão này cũng là một người tài cao thiên phú, là hạng người tâm trí tuyệt đỉnh. Khi tâm tàn ý lạnh, nghĩ đến việc có thể lợi dụng nhiều loại bí kỹ có trong tay, về sau tự mình sáng tạo ra một loại tuyệt học. Ý niệm gợi lên trong đầu đã làm cho hắn kích động không thôi, có thể sáng lập một môn võ học độc đáo, đúng là giấc mộng cả đời của mỗi một võ giả. Từ đó về sau hắn một lòng một dạ tập trung giải quyết nan đề này, tự mình nghiên cứu thực tế các loại ý nghĩ. Cuối cùng, vì sợ vướng bận vào chuyện thế tục, hắn thậm chí hoàn toàn bế quan, tranh chấp của môn phái với ngoại giới cũng không có hỏi qua. Sáng tạo một môn võ học đích thực là một việc phi thường khó khăn. Húng chi hắn còn muốn tạo nên môn võ học có giới hạn lớn như vậy, vừa phải là loại không có chân khí có thể sử dụng, vừa phải hàm chứa nhiều bí kỹ, trở thành một môn võ công cao thâm tuyệt đỉnh. Quá trình sáng tạo nên vũ kỹ, trước đó chưa từng có bao giờ, thật khó khăn, vượt xa sự tưởng tượng của hắn, nhưng hắn cũng là một người có nghị lực rất lớn, trải qua nửa đời người làm việc toàn tâm toàn ý, sau quá trình hơn 10 năm dài thu thập kinh nghiệm, cuối cùng chắc nhãn kiếm pháp đã xuất thế. Vị trưởng lão này hưng phấn bạt phần, vội vàng hướng đến những người khác bên trong môn phái báo tin mừng về võ công mới đại thành của hắn, thì phát hiện việc ngoài ý muốn, Thất Huyền môn đã hoàn toàn suy bại. Cả môn phái đang bị đông đảo các bang phái lớn nhỏ trên giang hồ vây công, tùy thời đều có thể phát sinh nguy hiểm toàn môn bị diệt vong. Năm đó, vị trưởng lão đã hoa giáp, 60 tuổi, vừa sợ vừa giận, tại thời khắc nguy cấp, lợi dụng kiếm kỹ quỷ dị mà mình vừa mới luyện thành, đại triển thần uy, liên tiếp giết chết nhiều cường địch, chấp nhiếp đông đảo các cao thủ còn lại, giúp Thất Huyền môn từ trong vòng vây trùng trùng, mở một đường máu sông ra ngoài, giúp Thất Huyền môn tiếp tục duy trì sau này, lập được đại công chí thiên. Đáng tiếc chính là, sau khi vừa mới thoát được nguy hiểm, vị trưởng lão này lại gặp đại hạn, chỉ kịp để lại di trúc đem kiếm phổ tâm huyết của mình để vào thất tuyệt đường, liền nhắm mắt xuôi tay. Càng làm cho người khác tiếc nuối thêm nữa là trong những năm tháng sau đó, hậu bối đệ tử trước thời Hàn Lập, chưa có người nào thử tu luyện công pháp này, làm cho Minh Châu nhốn bụi, bất kiến thiên nhật. Hàn Lập đối với những việc quá khứ phát sinh, hoàn toàn không biết gì cả, nhưng thật ra cho dù biết, hắn cũng sẽ không có động tâm. Đối với hắn mà nói, cái môn kiếm kỹ này thích hợp dành cho hắn tu luyện, có khả năng giúp hắn bảo trụ tiểu mệnh đang nằm trong tay Mạc đại phu, vậy là được rồi. Về phần nó lai lịch ra sao, là ai sáng tạo, Hàn Lập một điểm hứng thú cũng không có, hắn là người rất chú trọng thực tế, không có chút lợi ích nào, hắn sẽ không phí tâm đi tìm hiểu rõ. Trong phòng của mình, Hàn Lập thắp lên ngọn đèn, nằm bò trên mặt bàn gỗ, dưới ánh đèn hôn ám, tiếp tục đọc bí tịch. Hắn thực chất không có ý định sao chép bí tịch, mà chuẩn bị bằng vào trí nhớ vượt xa người thường của mình, kiên quyết đem hết toàn bộ ghi tạc trong đầu, cứ như vậy vừa an toàn, không sợ thất lạc, cũng không cần lo lắng lộ ra điều bí mật rất nguy hiểm này. Phải biết rằng, đối với Mạc đại phu, hắn vẫn bảo trì sự cảnh giác cực cao, sẽ không phải ngu xuẩn cho rằng đối phương một điểm cũng không dám thị mình. Nếu trong phòng xuất hiện nhiều bản sao bí tịch như vậy, chẳng phải là tất cả đều lộ liễu ra hết ư? Làm cho Mạc đại phu đối với mình sẽ có đề phòng. Ánh lửa đèn màu vàng, phất một tiếng, bạo phát ra một cái hoa lửa nhỏ nhỏ, nhắc nhở Hàn Lập thời gian đã qua thật lâu, tất nhiên phải sớm đi nghỉ ngơi. Nhưng Hàn Lập hoàn toàn không thèm để ý đến, cả người đều chìm ngập vào thế giới trong bí tịch, vào các kỹ xảo kỳ dị trong sách, tâm thần hắn hoàn toàn bị hấp dẫn không thể dứt ra được. Hoa lửa từng cái nổ lách cách, thân ảnh bị phản chiếu trên vách tường cũng tùy thời theo đó mà chớp lên không thôi, lớn nhỏ bất định. Mà bản thân Hàn Lập vẫn ngồi tại chỗ, một chút cũng không động, nhất động nhất tĩnh, một người một bóng, hình thành nên một sự tương phản yêu dị, làm cho người bên ngoài có cảm giác khác lạ nhưng hài hòa vô cùng. Thời gian từng khắc trôi qua, bóng dáng sau lưng Hàn Lập từ rõ ràng từ từ biến thành mơ hồ, lại từ mơ hồ từ từ biến thành không, sắc trời bên ngoài đã sáng rồi. Hàn Lập đã bất chi bất giác si mê đọc cả buổi tối. Ba một tiếng, một cái hoa lửa cuối cùng bạo nổ, ngọn đèn cũng tùy thời hoàn toàn phụt tắt. Hàn Lập rút cuộc từ trong bí tịch bị đánh thức. Hắn ngẩng đầu nhìn xuống ngọn đèn, lại đưa mắt xem xét ánh sáng ngoài cửa sổ, trong lòng cười khổ một trận. Không nghĩ tới chính mình cũng có một ngày nghiên cứu kỹ xảo giết người một cách si mê như thế. Tự bản thân hiện nay và trước kia thật khác xa nhau. Hàn Lập cảm khái một trận, mới đứng dậy, quay quay cổ, hoạt động tay chân, khiến cho các khớp toàn thân phát ra ba tiếng động. Sau đó chuyển thân, đẩy cửa đi ra ngoài, lấy một chậu nước lạnh từ trong giếng phụ cận, cẩn thận rửa mặt, chấn chỉnh tinh thần của mình, vận dụng Trường Xuân công tuần hoàn một vòng trong cơ thể, ủ rũ cả đêm tựu đều biến mất vô ảnh vô tung. Trải qua một đêm đọc và nghiên cứu, Hàn Lập đã biết rằng nếu muốn đem loại võ học này thấu hiểu một cách triệt để, không mất 8 năm, 10 năm khổ luyện thì cũng đừng có nghĩ đến, cho dù mình ở phương diện thiên phú hơn người, thì cũng phải mất 2-3 năm thời gian mới có thể có chút thành tựu. Nhưng thời gian không đợi người a. Di Thiên, ý nói công đức rộng lớn như trời biển. Bất kiến thiên nhật, không thấy mặt trời.